thiên đường Kim Hoàn an đông im lìm. Tiệc vàng kim cương đồng loạt đóng cửa, từng được ví như một thiên đường kim hoàn giữa lòng thành phố Hồ Chí Minh, nơi mỗi ngày chứng kiến cảnh mua bán vàng bạc, kim cương, nữ trang tấp nập như mắc cười. Thế nhưng những ngày gần đây, chợ An Đông và trung tâm thương mại An Đông Plaza lại khoác lên mình một diện mạo hoàn toàn khác. Không còn cảnh khách hàng chen chân hỏi giá, tiếng trao đổi mua bán rộn ràng hay những ánh đèn lung linh hát ra từ hàng loạt cửa tiệm trang sức nữa. Thay vào đó là hình ảnh những cánh cửa quấn đóng kín cửa, nhiều gian hàng phủ bụi, biển cho thuê sang sạp xuất hiện dày đặc, khiến khu vực từng được xem là một trong những điểm giao dịch vàng bạc, đá quý, sầm uất bậc nhất thành phố Hồ Chí Minh trở nên lặng lẽ đến bất ngờ. Hàng loạt tiệm vàng kim cương đóng cửa giữa chợ An Đông. Tại khu vực chợ An Đông và trung tâm thương mại An Đông Plaza, phường An Đông, thành phố Hồ Chí Minh, hàng loạt cửa hàng kinh doanh vàng, kim cương, trang sức cao cấp đồng loạt tạm ngừng hoạt động. Những cái tên quen thuộc với khách hàng lâu năm như là Giao Huy, Hoàng Yến cũng bất ngờ trùm mền. Cửa đóng then cài khiến nhiều người đến giao dịch không khỏi ngạc nhiên. Có nơi còn cẩn thận dán lên tấm bảng thông báo tạm nghỉ vài ngày. Thậm chí có những kiosk lạnh lùng treo bảng cho thuê sang sạp to đùng. Bên trong một số cửa hàng, dù vẫn lố nhố bóng dáng nhân viên đang ngồi lướt điện thoại hay trầm ngâm. Nhìn ra, khoảng không trống trải, nhưng tuyệt nhiên cửa chính đã đóng chặt. Họ nhìn người qua kể lại bằng ánh mắt dè dặt cảnh giác, như thể bất cứ chiếc điện thoại giơ lên chụp ảnh nào cũng là một mối đe dọa. Một không gian kinh doanh từng tự hào là tụ điểm tài chính, sôi động này bỗng chìm vào sự im lặng tới khó hiểu. Sự thay đổi bất ngờ này cũng khiến nhiều khách hàng rơi vào tình huống éo lè. Chị Thủy, một khách hàng sinh sống tại phường Chợ Lớn cho biết chị mang chiếc nhẫn từng mua tại tiệm Hoàng Yến đến bán lại, nhưng khi đến nơi phát hiện cửa hàng này đã nghỉ. Chị chia sẻ, ban đầu tôi nghĩ chắc tiệm chỉ đóng cửa nghỉ một ngày, nhưng nhìn thông báo mới biết là họ tạm nghỉ cả tuần. Tôi mang đồ đến bán mà cuối cùng lại phải mang về. Cùng chung cảnh ngộ, chị Phương ngụ tại phường Bình Hưng Hòa, tay xách nách mang, đôi bông tai trắng tìm đến An Đông với hy vọng giải quyết nhanh gọn nhu cầu cá nhân. Nào ngờ chủ tiệm đã ở ẩn, còn các chủ tiệm vàng xung quanh thì kiên quyết từ chối nhận hàng vì sợ không rõ nguồn gốc. Chị Phương bất lực nói, tôi mua vàng thật, có hóa đơn nhưng giờ muốn bán lại cũng khó, tiệm nào cũng có quy định riêng. Cảm giác rất lo lắng vì không biết phải xử lý thế nào. Đáng chú ý, tình trạng này không chỉ xuất hiện tại chợ An Đông mà còn lan sang trung tâm thương mại An Đông Plaza, một địa điểm nổi tiếng chuyên kinh doanh thời trang vàng bạc, đá quý và nữ trang tại thành phố Hồ Chí Minh. Dù các cửa hàng tại đây vẫn miễn cưỡng kéo cửa đón khách để duy trì nhịp độ hoạt động, nhưng lượng khách lui tới thưa thớt đếm trên đầu ngón tay. Những nhân viên bán hàng ngồi thẫn thờ nhìn những tuyến đường vốn từng kẹt cứng xe cộ này. Vắng âm nhạc, tanh vắng ngắt. Một số tiệm chọn giải pháp an toàn hơn khi thông báo tạm ngừng hoạt động một thời gian ngắn, để lại lời hứa hẹn vu vơ rằng sẽ sớm quay trở lại. Nhưng trở lại khi nào và với diện mạo ra sao thì vẫn là một ẩn số lớn đối với cả người kinh doanh lẫn giới đầu tư. Trước tình trạng phố vàng đóng cửa, tiệm kim cương trùm mền đầy ảm đạm, một số cư dân mạng đã bình luận. Có người hài hước nói, tôi nghèo nên không có kim cương và không có cả vàng, nên chẳng bận tâm gì nhiều về vấn đề này. Nghèo cũng có cái hay của sự nghèo đấy. Có người thì tỏ ra hoang mang tột độ trước nghịch lý của thị trường kim hoàn. Kim cương hết thời, vàng đâu có thời hết. Sao kỳ vậy ta? Lại có ý kiến cho rằng theo tôi dẹp vụ vào mạc kim cương, đi tập trung tiền vào sản xuất kinh doanh, tạo ra cuộc cải vật chất cho con người. Sự kiện hàng loạt tiệm vàng cửa đóng then cài giữa lòng Sài Gòn không đơn thuần là câu chuyện kinh doanh mùa ế ẩm, mà nó đang vẽ nên những dấu hỏi lớn về sức mua của thị trường. Dòng tiền luân chuyển và tâm lý con người trước những biến động khó đoán của kim loại quý. Khi những thỏi vàng, những viên kim cương lấp lánh bỗng chốc được giấu kín sau lớp cửa quấn vô tri, người ta mới nhận ra rằng ngay cả những thứ tưởng chính là bền vững và giá trị nhất cũng có lúc phải trong chành trước những cơn biến động trên thị trường. Hơn 30 doanh nghiệp bán kim cương ở thành phố Hồ Chí Minh đã đóng cửa. Nếu những chiếc cửa quấn đóng kín mít tại chợ An Đông hay dọc các con phố tài chính chỉ là phần nổi của một tảng băng chìm, thì câu trả lời chính thức từ ông Nguyễn Văn Dưng, Chủ tịch Hội Mỹ nghệ Kim Hoàn đá quý thành phố Hồ Chí Minh, mới thực sự lật mở bức màn sự thật đằng sau làn xóm tạm nghỉ bất thường này. Ông Dưng cho biết, từ giữa tháng 7 tới nay, chỉ tính riêng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh,
đã có hơn 30 doanh nghiệp và cửa hàng kinh doanh kim cương vàng bạc đá quý đồng loạt dán thông báo tạm ngừng hoạt động. Đang nói, con số thực tế ngoài kia chắc chắn còn lớn hơn, nhiều khi không ít cửa tiệm chọn cách im hơi lặng tiếng thay vì công khai lý do. Phía sau những tấm biển tạm nghỉ vì lý do cá nhân hay tái cấu trúc toàn diện là một áp lực khốc liệt mang tính hệ thống. Ông Dương chỉ ra hai nguyên nhân cốt lõi đẩy các ông chủ tiệm vàng vào chân tường. Khi người mua thì khan hiếm, mà người bán thì lại xếp hàng dài. Các cửa hàng lập tức rơi vào cảnh lực bất tòng tâm. Nguồn vốn lưu động cạn kiệt, không đủ khả năng chi trả ngay lập tức, khiến nhiều chủ tiệm buộc phải chọn giải pháp đóng cửa để tránh vỡ nợ diện rộng. Cơ quan công an liên tiếp triệt phá các đường dây buôn lậu kim cương xuyên quốc gia, quy mô khủng kéo theo hàng loạt tên tuổi lớn trong ngành rơi vào vòng lao lý. Để hiểu vì sao các tiệm vàng lớn bỗng nhiên sợ hãi cảnh sát tới mức phải hạ sập cửa quấn, người ta phải nhìn lại chuỗi sự kiện chấn động do lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp triệt phá thời gian qua. Mọi thứ vỡ lở từ chuyên án triệt phá đường dây buôn lậu kim cương xuyên quốc gia do các đối tượng nước ngoài điều hành. Hồ sơ điều tra cho thấy từ năm 2024 tới nay, đường dây này thực hiện chót lọt tới 141 lượt vận chuyển, đưa trái phép hơn 28.000 viên kim cương các loại từ Hồng Kông, Trung Quốc và Việt Nam tiêu thụ với doanh thu khủng ước tính lên tới 280 tỷ đồng. Điều khiến dư luận bàng hoàng là sự nhúng chàm của hàng loạt cá nhân cộng cán trong hệ thống phân phối chính thống. Trong các đợt khởi tố và bắt tạm giam tiếp theo, cơ quan điều tra đã điểm mặt gọi tên nhiều chủ tiệm vàng khét tiếng như Kim Lý, Ngọc Châu Âu, Ngọc Tâm của một số quản lý, nhân viên từng làm việc tại các công ty lớn như Bilab, công ty con của BNG. Bóng đen pháp lý tiếp tục lan rộng khi cơ quan chức năng phát hiện hàng ngàn viên kim cương nhập lậu không rõ nguồn gốc đã len lỏi cả vào hệ thống bán lẻ của công ty trách nhiệm hữu hạn, một thành viên vàng mạc đá quý Sài Gòn GSCG để tiêu thụ chót lọt. Dưới góc nhìn của một người từng trải của một chủ tịch hội ngành nghề, ông Nguyễn Văn Dưng thẳng thắn đánh giá. Đây thực chất là một cuộc thanh lọc diện rộng tuy tàn nhẫn, nhưng vô cùng cần thiết đối với thị trường mỹ nghệ kim hoàn Việt Nam. Trong ngành kinh doanh đặc thù này, niềm tin của khách hàng chính là thứ tài sản đắt giá nhất, là chiếc phao cứu sinh duy nhất để doanh nghiệp tồn tại. Những chiêu trò đục nước béo cò, nhập hàng tiểu ngạch trôi nổi để ăn chênh lệch khủng, giờ đây sẽ phải trả giá đắt. Sẽ không còn chỗ cho sự mập mờ với nguồn gốc xuất xứ hay những lời cam kết suông bằng miệng nữa. Chỉ những doanh nghiệp thực sự đàng hoàng, minh bạch trong từng viên kim cương bán ra, tuân thủ tuyệt đối pháp luật và đặt quyền lợi hợp pháp của người tiêu dùng lên hàng đầu, mới có thể hiên ngang đứng vững sau cơn bão. Cuộc trảm tướng dọn dẹp lần này mang những chấn động và tổn thất ngắn hạn cho dòng tiền. Nhưng về lâu dài, nó chính là liều thuốc đáng dã tật để gột rửa những phần đục, trả lại một thị trường kim hoàn đá quý lành mạnh, minh bạch và sòng phẳng để thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung bước vào chu kỳ phát triển bền vững hơn. Thị trường kim cương biến động, người mua cần làm gì để bảo vệ quyền lợi? Những ngày qua, thị trường kim cương trong nước liên tục xuất hiện nhiều biến động khi hàng loạt cửa hàng tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương bất ngờ đóng cửa hoặc tạm ngừng hoạt động. Điều này khiến không ít khách hàng rơi vào trạng thái lo lắng bởi họ không biết rằng tiền đã thanh toán có được đảm bảo. Kim cương đang gửi chế tác sửa chữa có lấy lại được không? Chính sách thu đổi, mua lại liệu còn hiệu lực? Theo Hội Bảo vệ người tiêu dùng, việc một doanh nghiệp tạm ngừng kinh doanh không đồng nghĩa với việc chấm dứt trách nhiệm với khách hàng. Những cam kết trước đó như giao sản phẩm, bảo hành, sửa chữa, thu đổi, mua lại kim cương, hoàn trả tài sản khách gửi tại cửa hàng vẫn được giải quyết dựa trên hợp đồng hóa đơn và chính sách mà doanh nghiệp đã công bố khi giao dịch. Tuy nhiên, trong thực tế, khi cửa hàng đóng cửa đột ngột, khách hàng có thể gặp nhiều khó khăn trong quá trình liên hệ và yêu cầu giải quyết quyền lợi. Trong thời điểm hiện tại, điều quan trọng nhất đối với khách hàng là giữ lại toàn bộ giấy tờ liên quan tới giao dịch. Các tài liệu cần được bảo quản cẩn thận gồm hợp đồng mua bán, hóa đơn, phiếu thu, chứng từ chuyển khoản, phiếu bảo hành, giấy chứng nhận kiểm định kim cương, biên nhận, bàn giao sản phẩm, tin nhắn, email trao đổi với nhân viên bán hàng, nội dung quảng cáo, chính sách thu đổi và cam kết mua lại. Những giấy tờ này có thể trở thành căn cứ quan trọng để bảo vệ quyền lợi nếu xảy ra tranh chấp. Sau khi tập hợp đầy đủ hồ sơ, khách hàng nên chủ động liên hệ với doanh nghiệp để yêu cầu giải quyết các nghĩa vụ còn tồn đọng. Ví dụ, nếu chưa nhận được sản phẩm,
khách có thể yêu cầu doanh nghiệp xác nhận thời gian giao hàng. Nếu đang gửi sửa chữa, cần yêu cầu xác nhận tình trạng tài sản và thời điểm hoàn trả. Trong trường hợp doanh nghiệp không phản hồi hoặc không thực hiện đúng cam kết, người tiêu dùng có thể tìm tới cơ quan hỗ trợ bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng, cơ quan quản lý thị trường, sở công thương địa phương hoặc các tổ chức xã hội có chức năng liên quan. Nếu vụ việc có dấu hiệu vi phạm pháp luật nghiêm trọng, người dân có thể trình báo cơ quan chức năng để được xem xét. Ngoài ra, khởi kiện tại tòa án cũng là một phương pháp được pháp luật cho phép nếu các biện pháp thương lượng không đạt hiệu quả. Không chỉ khách hàng chịu ảnh hưởng, những biến động lần này cũng là lời cảnh báo đối với các doanh nghiệp kinh doanh kim cương và bạt đá quý. Trong lĩnh vực đặc thù này, doanh nghiệp cần công khai rõ nguồn gốc sản phẩm, giấy chứng nhận kiểm định, chính sách bảo hành quy định đổi trả, điều kiện thu mua lại. Những biến động hiện nay có thể xem là một cuộc thanh lọc lớn của thị trường kim cương. Sau giai đoạn khó khăn, những doanh nghiệp làm ăn minh bạch, giữ chữ tín và đặt quyền lợi khách hàng lên hàng đầu sẽ có cơ hội đứng vững. Thị trường có thể chao đảo, cửa hàng có thể đóng rồi lại mở. Những sự tỉnh táo và cách chuẩn bị đầy đủ về mặt pháp lý mới chính là thứ kim cương bất tử, giúp tài sản của người tiêu dùng được bảo vệ toàn vẹn nhất trước mọi giương bão của thời cuộc. Yeah.